coi tí. Cái này thì em đã ngâm chua trước rồi, ngâm đường giấm ngọt ngọt mặn mặn, rồi em thêm cho em miếng nước mắm mặn vô. Bây giờ em chọn này. À, quên tỏi phi, cho miếng tỏi phi nữa sẽ thơm ngon hơn. Trộn đều lên nha cả nhà. Dừa giòn, rau tiếng vua, dừa giòn cộng với cà rốt nữa, chua chua, ngọt ngọt, nước mắm, tuyệt vời. Bye.